Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chiết nhánh tre nha các bạn. Bây giờ thì mình sẽ sử dụng cái gói Atonit này nè các bạn, là cái dạng mà thuốc kích rễ đó các bạn. Thì mình sẽ pha vào nước và sau đó mình sẽ đi chiết cái nhánh tre này. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta cùng nhau mà mình xem cái cách mà chiết cái cành tre này như thế nào cho nó đúng cách ha. Trước tiên mình sẽ pha cái thuốc Atonit này vô cái nước nha các bạn. Mình sẽ pha vào đây. Này, đây là cái loại mà thuốc kích rễ đó các bạn, để mà mình khi mà mình bó cái nhánh tre đó lên cho nó kích rễ nó ra cho nó nhanh. Sau đó mình khuấy đều lên các bạn, mình khuấy cho nó hòa tan đều với nước ha. Trước tiên mà mình muốn chiết cái cành tre đó các bạn, thì các bạn sẽ sử dụng cái sơ dừa hoặc là những cái hỗn hợp người ta trộn sẵn vậy nè. Ở trong đây nó có tro trấu nè, vỏ trấu nè, rồi sơ dừa, cám dừa trong đây nè. Những cái tiệm mà cây cảnh nó có bán đó thì mình sẽ vô cái bọc, rồi bắt đầu mình sẽ chuẩn bị đi chiết cành các bạn ha. Nhưng mà các bạn cột thì nó cũng cỡ như vậy là được rồi, hoặc là mình cột nó nhiều hơn một tí. Cái này thì mình bó những cái nhánh lớn, cái nhánh to, còn này thì mình bó những cái nhánh vừa. Các bạn cột thì cũng có lỏng lỏng thôi. Nếu mà cái này mà mình gặp những nhánh to thì mình có thể mình kéo nó ra được các bạn. Mình có thể dời nó ra như này, mình có thể kéo nó dài ra như vậy thì để mình bó những cái nhánh to hơn các bạn. Mình bóp bự ra thì để nó bao được trọn những cái nhánh to ha. Thì bây giờ trước tiên là mình sẽ lọc cái bọc này ra, mình sẽ thấm cái nước pha thuốc kích rễ vào ha. Thì các bạn cứ cắt một đường lên như này. Đây, các bạn cắt một đường lên như vậy ha. Rồi các bạn nhúng vào cái thuốc này. Đây cũng vậy, các bạn cắt một đường lên. Rồi, chúng ta sẽ ngâm nó vào thuốc nha. Chúng ta ngâm cho nó ướt đều hết nha các bạn. Nó ướt đều hết, trong đây nó đậm nước ở trong đây luôn nè. Khi các bạn bóp ra nó có chảy nè, nó ướt đều cái túi để mà mình chiết cành các bạn ha, hai cái túi. Sau khi mà chúng ta đã thấm ướt hai cái túi này rồi thì bây giờ mình sẽ đi chiết cành các bạn ha. Thì mà khi chiết cành thì các bạn sẽ cần một cây cưa và một cái dao. Bây giờ trước tiên là các bạn phải xem ở đây nó phải có đâm cái rễ non ra như này các bạn, mà mình mới bó được ha. Trong khi cái nhánh tre này là cái nhánh tre non nó mới vừa đâm tuột ra nha các bạn. Thì trước tiên là các bạn sẽ lột hết những cái lụa này ra. Mình phải lột những cái lụa này ra trước ha. Ở đây nó có những cái mắt con này các bạn. Khi mà mình bó vô mai mốt nó sẽ đâm lên một cái tuột luôn, thứ hai luôn đó. Đây là cái mắt này nó có hai nhánh. Thì trước tiên đó là mình sẽ chặt nhánh bỏ các bạn, từ cái chỗ này lên hai mắt. Đây, lên hai mắt thì các bạn sẽ chặt bỏ nó ha. Đây các bạn nhìn nè, một cái lóng này đó là lúc nào mình cũng không có tính đó ha. Mình đếm đây một lóng, hai lóng, và ngay cái mắt này mình chặt bỏ lên trên. Rồi bắt đầu mình sẽ lấy cây cưa, mình sẽ cưa nó các bạn. Các bạn mình cưa như vậy là để mà sau này mà mình có bẻ cành xuống, mà khi mà nó ra rễ đầy đủ mà mình giao cho khách hàng đó các bạn, mình muốn bán và mình đem đi trồng thì mình sẽ bẻ xuống nó rất là dễ dàng, mình không có động tới cái bộ rễ nó nữa. Các bạn cưa thì mình nhắm là nó vừa lúc lắc như nè, mà sau này mà các bạn có thể mà gị xuống là nó gãy xuống á. Đây nè đó. Các bạn cưa mà cho nó lắc như nè, sau này mình cần đem đi trồng thì mình bẻ xuống thôi các bạn. Như vậy là được ha. Mình cũng tránh hạn chế là cưa sát quá. Rồi sau đó các bạn bó bầu nó vào như vậy. Cái sợi dây mà các bạn để mà mình chừa, mình bó cái nhánh nó mình cũng chừa cho nó dài đó nha các bạn. Dài cũng khoảng tầm một mét đó, gần 1 mét đó, 7-8 tấc, để mà mình quấn quanh cái thân bầu. Đây các bạn quấn nè. Các bạn thấy không, cái nước thuốc đó, nó còn ướt đẫm ở trong cái bầu luôn á. Mình bó nó lại vậy thôi. Thì trong vòng khoảng chừng 5 ngày là bắt đầu rễ nó phúng ra rồi các bạn, tại vì rễ nó có sẵn rồi.
nó gặp cái bầu đất này mà có thuốc kích rễ trong đây nữa thì nó sẽ đơm rễ ra rất là nhanh, và những cái mắt này nó sẽ cho ra những cái tược tre mới. Rồi đây là cái nhánh thứ hai. Mình trùm kín nó lại vậy luôn các bạn. Rồi các bạn quấn cho nó chặt lại ha, nhưng mà mình cố gắng là đừng cho nó có lắc mạnh quá, nó sẽ bị gãy đó nha. Trong khi mình cưa thì nó cưa cũng vừa thôi các bạn, đừng tránh hạn chế mình cưa nó còn lại ít quá, nó cái gió mạnh nó cũng gãy cũng không được. Đây các bạn nhìn thấy đi lên trên là thấy không? Từ cái mắt này thì mình bỏ ngay cái mắt nhỏ đầu tiên là mình không tính, thì mình sẽ tính đây là 2 lóng nha các bạn, 2 lóng ha. 1 lóng 2 lóng là mình sẽ chặt ở phía trên. Sau này ở đây nó sẽ đâm ngay này nè. Sau này ngay chỗ này nó sẽ đâm ra một cái tược. Ở đây nó cũng sẽ đâm ra một cái tược, và ở đây nữa. Và kể cả ở trong cái bầu này có tược nó cũng sẽ đâm ra. Đây các bạn. Một cái nhánh như vậy là mình bó được hai thân tre luôn các bạn. Tại vì nếu mà mình biết cách mà mình làm nhánh như vậy á, thì nó sẽ được hai cái nhánh vậy. Còn mà bình thường mà một cây tre mà mình không có kỹ thuật nhiều á, mình không có biết cách á, thì nó sẽ ra được có một cái nhánh để mình bó thôi các bạn. Khi mà các bạn chiến nhánh tre mình cũng chú ý ha, mình không có tự nhiên mà mình lột cái lụa này ra nha các bạn. Mình phải biết nó ra rễ rồi mình mới bắt đầu mình tiến hành mình chiết nó. Thì các bạn có quan sát cái phần này nó u ra, các bạn rờ vào đây nè, nghe nó cộm nó có những cái rễ nó đâm ra, bắt đầu mình mới chiết ha. Chứ các bạn tránh trường hợp mình lại mình thăm á, cái mình tét hết cái này ra luôn, rồi xem coi nó có rễ chưa đó. Mà trong khi nó chưa ra rễ á, thì bắt đầu nó sẽ chai luôn, nó tiếp xúc với cái ánh nắng nè, tia UV rồi đó, với cái mình chạm vào nó sẽ bị chai luôn, nó sẽ không ra rễ nữa. Đây cái thân này, cái thân non các bạn thấy không, nó chưa ra rễ. Khi nào nó nó đâm ra rễ bắt đầu mình mới tiến hành mình chiết được ha. Chứ mà mấy cái thân già như vậy mà các bạn đem đi mình quấn mình chiết là nó không có lên nha các bạn. Nó không có lên được, nó không có phát triển được. Mình phải chiết những nhánh non, nó vừa đâm rễ non, đâm mầm non, bắt đầu mình mới bó nó lại thôi. Mà khi mình chiết thì những nhánh non này nè các bạn sẽ loại bỏ hết, mình bẻ cho nó sạch sẽ mấy cái nhánh non hết, chừa lại một cái thân này thôi ha, một cái thân này thôi. Đây như cái này nè các bạn thấy nè, nó ra nè các bạn thấy không. Ở trong đây là nó có rễ đâm ra này, có rễ đâm ra nên nó sẽ nó gù lên vậy nè, là mình biết nó có rễ, mình gờ vô là nó cộm lên là mình biết liền, là mình sẽ chiết được ha. Tiến hành mình chiết thì bắt đầu ngay cái đây là có một cái mắt, mình sẽ bỏ cái mắt này mình không tính, để tính đây là 1 lóng nè, 2 lóng, bắt đầu mình sẽ chặt ở đây. Thì sau này nó sẽ khô tới cái phần mắt này và ở đây nó sẽ đâm nhánh lên. Thì sau này ở ngay cái này nè, mình chừa 2 lóng thì mình chặt ngang đây. Thì sau này ở đây nó sẽ đâm một cái nhánh lên, bên đây nó cũng sẽ đâm tược, và kể cả ở đây. Bữa này mấy ngày mới đâm rễ ra vậy? Hơn có 3 ngày chứ gì. 2 ngày à. Bữa nay bữa thứ 3 nè. Ngày thứ 3 mà đâm rễ vậy luôn hả? Này xài thuốc kích rễ gì à? Cũng gần biết hả gì? Atonit hả? Ủa đâm rễ trắng hết luôn rồi. Khi mà các bạn mình cưa mình bó nhánh, các bạn mình cưa cũng nhớ là đừng có cưa cho nó quá sát nha. Khi mà mình cưa cho nó lúc lắc còn yếu quá đó mà mình sẽ chặt lên tới 2 lóng đúng không? Mình 2 lóng, mình sẽ chặt 2 lóng, và sau này chẳng hạn như cái chỗ này nó sẽ đâm cái tược ra, chỗ này sẽ đâm cái tược ra, ở dưới đây nó cũng đâm cái tược ra. Nếu mà chúng ta cưa cho nó còn yếu quá đó thì nếu nó gặp gió đầu thì gió nó sẽ đưa qua đưa lại, nó sẽ tự gãy luôn, lúc đó là sẽ rất là tiếc ha. Mình cưa vừa thôi, sau này mình có thể bẻ được, chứ đừng có cưa nó còn mong manh quá thì sau này nó đâm mấy cái chỗ này, nó đâm cái chồi ra. Chúng ta chừa 2 lóng mà thì nó đâm chồi ra, bắt đầu gió mạnh nó cũng gãy. Nên mình cưa mình phải biết như thế nào là vừa ha, chứ đừng có cưa cho nó còn quá mong manh quá yếu thì nó cũng rất là nguy hiểm. Này là dưới đất đâm lên, nhìn thẳng phải không? Mình chờ mấy cái mục đó là ở dưới phía sau, ở dưới sau này măng ở dưới nó bung lên, nó lâu cõi hơn mấy cái mục này. Còn mấy mục này
Chừa là mai mốt nó ra là nó sẽ là vậy, là cái con của nó đâm theo miếng này, nó đâm lên mau khỏi.